tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi với họa tiết trái tim như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len ống nặng 100 gram một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn len ống. Và kim móc ở đây mình dùng có độ dày đó là 4.5 mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi. Thì để móc được phần đáy túi, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên. Và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên tổng cộng là 19 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 19 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết là các bạn sẽ kéo len ra một đoạn, sau đó các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len liên tục qua 3 lần cho mình. Như vậy là các bạn đã có được 7 đầu len trên cùng một kim móc như thế này rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua 7 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi hạt dẻ đầu tiên rồi. Tiếp tục các bạn lại gầy lên một mũi móc xích. Sau đó các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên này, kéo len liên tục qua 3 lần cho mình. Sau khi đã có 7 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn lại tiếp tục dùng kim móc kéo len qua 7 đầu len này. Như vậy là các bạn đã có được một mũi trái tim hạt dẻ thứ nhất rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 2 chân mũi và đâm vào chân mũi kế tiếp, móc lên một mũi trái tim hạt dẻ tiếp theo, và cách móc sẽ tương tự giống như là nãy giờ mình đã hướng dẫn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Đó là đầu tiên các bạn sẽ bỏ qua 2 chân mũi, sau đó thì đâm vào chân mũi kế tiếp, móc lên một mũi trái tim hạt dẻ, và cách móc thì giống như là mũi trái tim hạt dẻ thứ hai mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong các chân mũi nằm ở phía bên tay phải. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân mũi cuối cùng này và móc thêm một mũi trái tim hạt dẻ nữa. Tiếp tục đó là các bạn sẽ xoay qua cái chân mũi nằm ở phía bên tay trái và móc lên các mũi trái tim hạt dẻ, và cách móc sẽ tương tự giống như là các chân mũi nằm ở phía bên tay phải mình đã hướng dẫn. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên nằm ở phía bên tay trái, cũng chính là chân mũi cuối cùng nằm ở phía bên tay phải, và móc lên một mũi trái tim hạt dẻ đầu tiên. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là các chân mũi nằm ở phía bên tay phải mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, tiếp theo đó là các bạn sẽ tạo phần đầu thứ hai bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân mũi cuối cùng này, móc thêm một mũi trái tim hạt dẻ nữa. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất, và tổng số mũi trái tim hạt dẻ hiện giờ các bạn đang có là 16. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời.
Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ của mũi trái tim hạt dẻ đầu tiên, kéo lên qua và móc một mũi dời kế tiếp. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một phần lỗ và móc lên mỗi một mũi trái tim hạt dẻ, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết mũi trái tim hạt dẻ thứ 7 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Tiếp tục đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ đâm vào mỗi một phần lỗ nằm ở giữa hai mũi hạt dẻ, và ở đây có tổng cộng là 3 phần lỗ thì các bạn sẽ móc lên đủ 3 mũi trái tim hạt dẻ. Tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một phần lỗ của mỗi một mũi trái tim hạt dẻ nằm ở phía bên tay trái và móc lên mỗi một mũi trái tim hạt dẻ, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết mũi trái tim hạt dẻ thứ 7 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau đó là đến phần đầu thứ hai thì các bạn sẽ tăng mũi tương tự giống như là phần đầu thứ nhất mình đã hướng dẫn, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã tăng mũi xong cho phần đầu thứ hai rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ hai, và tổng số mũi trái tim hạt dẻ hiện giờ các bạn đang có là 20 chân mũi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây, kéo lên qua và móc một mũi dời. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi, và các bạn sẽ không cần tăng mũi nữa mà các bạn sẽ giữ nguyên số mũi cho mình. Trước hết đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ đầu tiên của mũi trái tim hạt dẻ thứ nhất, sau đó thì kéo lên qua và móc lên một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn, và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một phần lỗ của mỗi một mũi trái tim hạt dẻ, phần lỗ mà các bạn đã móc lên một mũi móc xích ở dòng thứ hai á, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ ba. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, với các dòng còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ ba mình đã hướng dẫn, và tổng số
mũi trái tim hạt dẻ sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 20, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 12 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 12 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần quai xách và dây xách. Thì để móc được hai phần quai xách và dây xách, trước hết đó là các bạn cần phải xác định được hai điểm mà các bạn móc hai phần quai xách nằm ở phần miệng túi. Thì điểm thứ nhất là nằm từ mũi trái tim thứ 18 cho đến hết mũi trái tim thứ nhất. Điểm thứ hai là nằm từ mũi trái tim thứ 8 cho đến hết mũi trái tim thứ 11. Và sau khi mà các bạn đã xác định được hai điểm rồi thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần quai xách nằm ở phía bên tay trái trước nha. Bước đầu đó là các bạn sẽ đâm vào phần lỗ của mũi trái tim thứ 8 này, sau đó thì dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua phần lỗ đầu tiên này cho mình. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ 3 mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một phần lỗ của mỗi một mũi trái tim hạt dẻ và móc lên mỗi một mũi trái tim hạt dẻ cho đến hết mũi trái tim hạt dẻ thứ 11 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết mũi trái tim thứ 11 rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số mũi trái tim hiện giờ các bạn đang có là 4. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay vào mặt trong của phần móc, đâm vào phần lỗ đầu tiên, móc một mũi dời. Và ở dòng thứ hai này các bạn sẽ giảm mũi ở hai bên phần rìa, mỗi một bên các bạn sẽ giảm đi một mũi hạt dẻ. Vì vậy ở phần lỗ đầu tiên và phần lỗ cuối cùng các bạn chỉ móc lên một mũi hạt dẻ mà thôi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba. Và ở dòng thứ ba này mỗi một bên phần rìa các bạn lại tiếp tục giảm đi một mũi hạt dẻ. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi thì các bạn đã móc xong phần quai xách và tổng số mũi trái tim hiện giờ các bạn đang có là 2. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ tư, và bắt đầu từ dòng thứ tư này trở đi thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần dây xách. Vì vậy mà các bạn không cần giảm số mũi hạt dẻ nữa mà các bạn sẽ giữ nguyên số mũi trái tim, đó là 2 mũi trái tim, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 11 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Như vậy là các bạn đã móc xong phần quai xách và dây xách nằm ở phía bên tay trái rồi. Với phần quai xách và dây xách nằm ở phía bên tay phải, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần quai xách và dây xách nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần dây xách và quai xách nằm ở phía bên tay phải nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần dây xách còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối hai đầu của phần dây xách này lại với nhau bằng cách là các bạn xếp hai mặt phải hướng vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài. Sau đó các bạn sẽ đâm vào mỗi một kim mũi và mỗi một phần lỗ của mỗi phần dây xách và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và ở đây các bạn sẽ móc lên đủ là 6 mũi móc đơn. Ok, bước cuối cùng đó là các bạn sẽ khâu một cặp nút 500 vào phần mặt trong của miệng túi. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi xách với họa tiết trái tim như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.